Hello anh em, tiếp tục lên Zippo mồi thuốc nha anh em. Zippo nội địa Mỹ chào các anh em nha. Chúc anh em một ngày làm việc vui vẻ và hạnh phúc nha. Nay lên cho anh em mấy cái dép hàng 6X nha anh em. Hàng 6X, 65, 66, 67, 68, 55. Anh em có chơi được cây nào ủng hộ em nha. Nay lên 6X cho anh em chơi nha. Anh em chơi được rồi hú em. Rồi, em vô vấn đề nha anh em. Lên cho anh em cây đời sâu, đời 55 nha. Live sale cho anh em chơi nha. Năm 55 anh em ơi. Tình trạng cây này không có té ngã cắn dăm cắn móp, với lệ năm chấu đẹp nè. Đó, đời 55 nha. Rất là đẹp nha anh em. Không cắn dăm cắn móp về lề lối, bao anh em là zin nguyên bản. Năm chấu mập. Lề lối là lề lối là nguyên bản nha, 8 chấm. Bát 25179191 bát ben luôn nha anh em. Là đời 55 56 nha. Còn mà bát số lệch trái là 57. Còn đời 56 55 là bát số nằm bên trái, bát ben nằm bên phải là chuẩn đời nha anh em. Tình trạng đã qua sử dụng, còn rất khá đẹp, có tơ tơ lông mèo thôi. Để lỗi là bao zin. Đó. Bao zin cho anh em nha. Ruột là bánh xe nè. Bánh xe thì sọ chỉ. Bánh xe sọ chỉ nè. Búa zin nè. Chốt búa tán dù nè. Nguyên bản là bánh xe sọ chỉ, tim bắt bọt, lửa gà gù nè. Ruột là bát 25171 và chữ R chính giữa nè, bát ben bên đây nè. Ở đời 55 nha anh em. Ruột cũng còn khá đẹp nha, có xước nha. Đó, qua sử dụng thời gian đã qua sử dụng đã phôi phai nhẹ thôi, mà vẫn còn vỏ chữ vỏ nét. 3 hàng chữ. Đó, 3 hàng chữ nè. Bát số là bát ben nè, chuẩn đời nè. Búa tán zin hết, bao anh em là zin hết. Rồi cây 55 này nay chia cho lửa cho anh em giá giảm cho anh em chơi nha. Giờ nay giảm cho anh em chơi cái này luôn. 1680 nha anh em. Anh em nào chốt thì chốt. Năm 15. Rồi 1680 bao ship cho anh em chơi nha. 55. Rồi một cây. Rồi lên cho anh em cây 67 luôn.
quên 65 luôn nha. Rồi nha anh em, cây 65 đời 65 nha anh em, chơi đông sinh là lấy chơi nha anh em. Nay giảm cho anh em luôn. Nay sale nha anh em. Đó, 1480. Cho anh em nào chơi năm sinh là lấy chơi. Đời 65 nha anh em. Cây tình trạng rất là đẹp. Không tì vết, cấn dăm cấn mớp, lề lối nguyên bản, bao anh em là zin như nguyên bản nha. Sử dụng là 1 chấm nha. 1 chấm nha anh em. Nó chỉ 65 chỉ có 1 chấm trước thôi, là năm cuối đời chấm là 65. Âm hay nha anh em. Bánh là siêu bào. Đây dù đây, dù khá là đẹp. Pass 25179191, vỏ nét nha. Búa tán bánh xe bao anh em là zin chuẩn hết. Chốt tán bánh xe xanh lè luôn nha anh em. Dù khá đẹp. Lửa gà lá lúa tia bắt bọt, chuẩn đời. Dù vỏ chuẩn, dù còn khá đẹp nha anh em. Rồi anh em nào chơi năm 65 lấy cái này nha. Âm hay nha anh em. Tình trạng không có té ngã cắn dăm cắn móp gì á, đã qua sử dụng mà có tơ tơ lông mèo thôi. Đó. Khá đẹp. Rồi. Đây lên hàng 6S cho anh em lựa chọn nha. Đồng giá cho anh em chơi luôn. Rồi lên cho cây 66 luôn. Rồi tình trạng cái này cũng không té ngã cắn dăm gì nha anh em. Lề lối đẹp thẳng băng nha, zin, chưa sửa chữa thay thế phụ kiện nha. Ba anh em là cái này là đẹp tuyệt vời luôn nha anh em. Bát 25179191 là vỏ nét nè. 8 bịch đứng nha, năm đầu tiên 66 bịch đứng. Ruột khá đẹp nha anh em. Ruột này đẹp. Xước nhẹ rồi. Bữa gà lá lúa tim bọt. Chốt tán bánh xe bao anh em zin, chưa thay thế nha. Rồi anh em nào chơi hú em nha. Năm đầu tiên hoạch đứng nha anh em. Rồi tiếp tục nha anh em.
66, 8 vạch đứng, hàng đẹp 1480 nha. Đây lên đồng giá cho anh em chơi luôn hết luôn. 66. Rồi lên cho anh em cây 67 nha. Sáu bảy anh em ơi. Bao ship cho anh em chơi. 1480 bao ship nha. 67. Tình trạng đã qua sử dụng mà có tơ tơ lông mèo nha anh em. Đó, có dăm ngay chỗ này miếng nha anh em, không đáng kể, đời xưa mà. 67. Âm hay bánh bán, âm là tan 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 nha anh em, đời xưa mà. Rồi tình trạng cái dép này cũng còn khá ok, đẹp đẽ nha anh em. Nóc nhà nè, không cấn móp té ngã gì nha, lề lối thẳng băng zin, chưa có thay thế phụ kiện gì. Lề bao anh em là lề zin đẹp. Có tơ tơ thôi. 567 là 7 vạch đứng nha anh em, trước 4 đứng, sau 3 đứng, bát 251171. Này đầu năm đầu 67 nè, cuối 67 không có bát nha. Đầu 67 thì có bát số, còn mà cuối 67 á, là hết bát nha anh em. Giai đoạn à. Ruột là màu mặt chữ nha anh em. Màu mặt chữ, chân zin nè, chân zin nè, dày. Ruột giúp dở vô có xước nhẹ, không đáng kể đâu. Tình trạng không tránh khỏi được anh em ơi, tại vì ta xài không có lót bịch. Lưỡi gà lá lúa tiêm bọt đàng hoàng nha. Bánh xe sỏi cho bánh xe chốt tán, bánh xe zin nè, búa zin nè, búa khỏe. Rồi 67. Bánh xe là siêu bào. Rồi 1480 bao ship cho anh em chơi nha. Rồi 67. Lên cho anh em cây 68 nè, 5 mẫu thân nè. Chủ đề chủ đề này zin hãng thắt luôn nha anh em, thắt tên nha. 1480 cho anh em chơi nha. Rồi tổng giá này trên 6S 1480 bao anh em chơi, ship bảo ship nha. 68 làm mẫu thân anh em ơi, anh
em chơi nam sinh thì lấy cây 68 thì về chơi nha anh em. Đẹp cứng cáp, có tơ tơ lông mèo thôi, chỉ có dăm đầu kim ở trên nóc ở đây thôi. Mặt sau đẹp, lề lối đẹp, thẳng băng luôn. Đó, anh em nhìn cái lề đẹp, nóc nhà đó không cấn dăm cấn móp gì, một ngược, chữ xéo. Đó, đít lõm chững hàng nội địa Mỹ, 6 vạch đứng, trước 3 đứng, sau 3 đứng nha, chững 68 nha anh em. Âm là tan nha anh em, âm hay nha. Trong nhỏ mà trong. Rồi rút vuột cho anh em xem nha. Rồi 68 đây, vuột cũng xài một mặt chữ luôn, đã qua sử dụng mà rút vô thì có xước, có qua chạm chày xước nha, mà còn chữ nghĩa còn thấy nha anh em. Một mặt chữ, mặt sau không có chữ nha. 6x lửa gà lá lúa tim bọt nè. Đó, 68 năm Mậu Thân. Âm rất hay anh em. Rồi năm Mậu Thân 68 anh em nào chơi năm sinh thì giúp em nói về nha, chăm thuốc 1480 cho anh em chơi. Rồi lên cho anh em một cây nữa 67 nha. 67 chủ đề thắt công mòn Vinh Hãng nè, chủ đề về xây dựng nha. Đó, chủ đề xây dựng, công ty xây dựng nha anh em. Đây, đẹp, âm mà khỏi chê luôn anh em. Bánh bán, âm hay bánh bán nha. Trạng cây này cũng đẹp mướt mát nha anh em, không té ngã cấn dâm, lề lối là đẹp thẳng băng luôn nha anh em. Lề zin, nóc nhà đẹp nè, không té ngã cấn dâm cấn mốp, rất là đẹp. Cây 67 này rất là đẹp nha anh em. 67 4 đứng, trước 4 đứng nè, sau 3 đứng nè, là 7 đứng nè. Âm hay bánh bán. Vuột nè anh em, một mặt chữ, lửa gà lá lúa tim bọt, bánh xe zin, búa zin nè, búa chưa mòn luôn nha, chốt tán là còn nguyên hết nha anh em. Mặt sau là không có chữ nha. Đó, này xài bông khối luôn nha anh em, zin luôn á, zin theo ma dép luôn nha. Đó, bông khối nè, này bông khối luôn nha, theo máy luôn nha anh em. Rồi 67 cây này đẹp,
Cái này chia lửa cho anh em bằng giá luôn đi cho anh em dễ chơi nha. Em thích lấy cái nào lấy. Này bán sale đồng giá hết luôn, anh em thích nào lấy cái nào lấy. Cây 67 thì cây có chủ đề, cây không có chủ đề. Rồi 67 1480, cây này có chủ đề, còn cây kia trơn nha anh em. Anh em muốn thích lấy cái nào lấy, bao ship cho anh em chơi luôn. Rồi và em có cây cây này rất là đẹp nha anh em, mạ bạc, chủ đề hòn đảo Gam, hòn đảo gì nè, hòn đảo Hawaii chứ lộn nha anh em. Novitet 2378 là số 78 đẹp luôn nha. Nắp nổi luôn nha anh em, từ trên đến dưới luôn, nắp nổi chữ Zippo nè, nổi luôn nha. Zin hãng á, Novitet 2378, bản giới hạn, hòn đảo Hawaii, nắp nổi luôn, kiện hoàng luôn nha anh em. Cây này sưu tầm nè, 90, chữ xéo, đít lòi chữ xéo nha, 90 nha. Đó, cây này rất đẹp luôn nha, hòn đảo Hawaii, Novitet, chữ Zippo nè, nắp nổi luôn, nắp nổi kiện hoàng đây luôn nè, hòn đảo Hawaii. Đề lối là zin thẳng băng, đã qua sử dụng mà có tơ lông mèo nha anh em, mạ bạc rất là dày. Đó, cứng cáp, em mới vệ sinh nè, vệ sinh chăm xăng luôn, test lửa luôn, tích lòi chữ xéo, 6 la mã, một ngược nha, chữ xéo, tích lòi chữ xéo, một ngược, tháng L. Đó. Rồi cái vuột này mờ giai đoạn anh em ơi, 88 đến 93 dập mờ giai đoạn như 5 nè, là nhìn anh em nhìn cái lửa gà là anh em biết là quát ốc rồi 9 lít đổ lên nha, 90 đổ lên nha, 89 đổ xuống thì còn lửa gà vuông. Rồi mờ giai đoạn, vuột đẹp, mờ giai đoạn. Rồi anh em nào lấy cây này chơi anh em âm hay nha, lửa bao nhại. Rồi đít lòi chữ xéo mạ bạc, chủ đề hòn đảo Hawaii, nắp nổi kiện hoàng. Cây này chia cho anh em là 1280 cho anh em chơi, giá bèo nhèo luôn anh em ơi. Em chơi được cái nào hú nha, 1 2 80, bao ship, giá yêu thương luôn, hàng sưu tầm luôn. Đó, 1280 anh em nào chốt thì em trưng bày luôn nha anh em, không có giảm giá nữa nha. Rồi
Em lên nhiêu đây anh em chơi được cái nào hú em nha. Chụp màn hình gửi kết bạn Zalo. Rồi chào anh em nha. Chúc anh em xem clip vui vẻ cho em, đăng ký kênh ủng hộ nha anh em. Bên em là có cọc mới có đi hàng nha. Cọc em nhiêu cũng được, 100 200 gì cũng được, còn nhiêu thu hộ. Đó, có xăng đá bao da vậy anh em chơi hú gửi luôn em mà lem. Xe nè. Anh em chơi xích lô không? Đó em có xích lô nè. Đó xích lô nè. Mới về nè anh em. Mấy chiếc kia bán hết rồi, về chiếc nào bán hết chiếc đó rồi, nó mới về hai em nữa nè. Anh em nào chơi thì alo nha. Xích lô để trưng bày rất là đẹp, để Zippo lên nó chở đi luôn. Giờ mấy ba anh em nha.